Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Vietnam Innovator. Ngày hôm nay thì chúng ta có hai khách đặc biệt cũng đến từ xa về giới thiệu bạn nữ đầu tiên là Trần Mai Hương đến từ DoorDash, là quản lý đối tác chiến lược của DoorDash đến từ Mỹ. Và anh Nguyễn Tuấn Anh cũng là một người đã đóng góp rất là nhiều trong cái mảng công nghệ. Hiện nay là founder và CEO của Alpha Asimov Robotics. Ngày hôm nay thì chúng ta đến chia sẻ một cái câu chuyện liên quan đến retail, liên quan đến last mile delivery. Nhưng mà trước lúc đấy thì có thể là chúng ta giới thiệu chút về cá nhân hai khách mời. Có thể là bạn Hương giới thiệu trước về mình một chút và DoorDash là cái gì, mà thật ra là đối với cả những người Việt Nam ở đây thì chúng ta cũng có thể không nắm rõ lắm nó là cái gì. Thì Mai Hương giới thiệu trước và sau đấy có thể là anh Tuấn Anh chia sẻ thêm về cái background của mình. Cảm ơn anh Miro, cảm ơn mọi người mà cho Mai Hương có cơ hội hôm nay nói chuyện. Mai Hương hồi xưa ở Việt Nam làm startup. Mai Hương khởi nghiệp là trong ngành thời trang. Ban đầu là khởi sự với lại một cái brand thời trang tên là Cocosin. Sau 4-5 năm phát triển thì Cocosin được các bạn trẻ đón nhận. Và Mai Hương cũng rất là hào hứng với lại cái tương lai của ngành thời trang, là bây giờ mình đã làm thời trang mà bán lẻ có cửa hàng á, thì bước tiếp theo là cái gì? Thì sau đó Mai Hương vì cái sự tò mò này, Mai Hương muốn học hỏi thêm nên bán công ty và sau đó là chuyển đến New York. Mai Hương ở New York 4 năm và tiếp tục làm trong ngành bán lẻ, từ data cho tới bây giờ là làm DoorDash. Thì DoorDash nó là một cái ứng dụng giao hàng, gọi là giao hàng chặng cuối, last mile delivery ở Mỹ. DoorDash là ứng dụng lớn nhất với số lượng người dùng lớn nhất ở Mỹ. Thì các bạn ở Việt Nam có thể là không quen với lại cái tên lắm, nhưng mà ở Mỹ thì mọi người đều biết. Thì DoorDash khởi sự với giao hàng thức ăn, thì giao hàng thức ăn là thứ dễ nhất mà. Xong sau đó là gần đây công ty định hướng phát triển sang giao hàng, bắt đầu chuyển từ giao hàng sang một bước xa hơn, đó là phải shopping, đi shop những cái mặt hàng này trước khi giao. Thì bắt đầu công ty chuyển dần sang là retail và grocery, là đi chợ hộ. Thì Mai Hương đang lead cái team đi chợ hộ của ứng dụng đi chợ hộ của DoorDash, phục vụ một trong 5 khách hàng lớn nhất về grocery ở Mỹ. Hương không disclose được tên của công ty, nhưng mà đây là một cái chuỗi siêu thị rất là lớn ở Mỹ. Lát nữa Miro sẽ hỏi thêm về DoorDash một tí, nhưng mà có thể anh Tuấn Anh chia sẻ về cái câu chuyện của anh, tại vì là cũng nếu mà mọi người xem các cái profile thì cũng có những cái vị trí cũng đóng góp rất là to lớn. Tuy nhiên là bây giờ cũng là founder của một công ty về robotics. Thì anh Tuấn Anh có thể giới thiệu về mình một chút. Mình thì hồi trước mình là đồng sáng lập của Grab ở Việt Nam. Thì ở đấy đội ngũ Grab ở bên vùng thì qua Việt Nam thì cũng cần tìm người, thì cũng gặp được mình. Rồi xong rồi từ đó mình phát triển Grab Việt Nam. Trong thời gian đó thì mình cũng đã sáng tạo ra cái sản phẩm GrabBuy, là cũng là đầu tiên ở trong khu vực là làm ở Việt Nam. Rồi sau khi mình làm ở Grab khoảng hơn 7 năm thì mình nghỉ và qua làm CEO của VinID. Rồi bây giờ thì mình là co-founder và CEO của Alpha Asimov Robotics. Co-founder là tại vì có hai founder thì gọi là co-founder thôi. Không biết là người founder thứ hai của anh là ai? Profile như thế nào? Bạn co-founder kia cũng là CTO, là bạn Lê Anh Sơn. Lê Anh Sơn cũng đang làm ở Phenica X, rất là giỏi về các kỹ thuật xe tự lái. Thì bên mình Alpha Asimov Robotics là làm về robot giao hàng cho chặng cuối. Tức là nó có thể chạy tự động được ngoài đường. Mục tiêu là chạy tự động ngoài đường và chạy chung với xe máy và ô tô để mà có thể giao hàng đến nhà bạn. Đấy thì hôm nay thì đúng là có hai khách mời ở hai một cái lĩnh vực khác nhau, nhưng mà sẽ có chung một điểm, đó là cái phần last mile delivery hoặc là phần retail, thậm chí là consumer. Bên anh là gọi là solution hoặc là một cái giải pháp cho cái last mile delivery. Còn đây thì là bên DoorDash thì là một cái nền tảng nó rộng hơn, to hơn. Thì không biết là DoorDash thì nếu mà mình so sánh với cả một cái tên tuổi nào ở Việt Nam thì mình có thể so sánh với ai được? Em nghĩ so sánh là với Grab. Về regional, DoorDash hiện tại đính chính là không phải chỉ ở Mỹ, là ở Canada và Úc nữa. Thì thị trường của DoorDash đã international hơn rất là nhiều. Và đính chính thứ hai là DoorDash không chỉ làm mảng platform, tức nó không chỉ là một cái marketplace, nó còn cung cấp solution và ứng dụng nữa. Tức là anh là người bán đúng không? Bây giờ anh có cái store ở trên e-com, anh cần một người deliver hoặc là shop cái mặt hàng của anh, thì bọn em sẽ plug in với cái hệ thống của anh để mà cung cấp cái dịch vụ giao hàng đó.
Thì cái đó là cái POS để nó chính xác, thì nó là white glove service luôn. Nếu anh là siêu thị á, thì tụi em integrated với cái catalog của anh luôn, để em inform cái người shopper, cái người mà đi giao hàng á, là anh chỉ API qua thôi, là customer của anh order món nào thì bên em sẽ nhận được món đó, và bạn đó sẽ đi giao shop đúng cái món đó và đi giao. Nhưng mà bạn ấy vẫn phải đi tới để mà đi shop và đi nhặt từng món ra, tại họ không có người làm, và cái đó cũng chưa tự động hóa được hả? Đúng, chính xác. Tức là trong siêu thị thì có hai cái mà theo em bán lẻ, future của bán lẻ đang moving, đang chuyển hướng sang chuyến đó. Một là last mile, mình sẽ hình dung lại cái role, cái vai trò của cái cửa hàng bán lẻ. Cửa hàng bán lẻ trước đây là một cái fulfillment center, tạm gọi là như vậy. Tại vì các bạn có hàng trong đó, các bạn giao đi chỗ khác. Nếu như trong cái mô hình của Amazon thì cửa hàng bán lẻ sẽ trở nên obsolete, sẽ trở nên không có tác dụng. Và sẽ dần chuyển sang một cái model là showcase thôi, là cho anh trải nghiệm sản phẩm, cho anh sờ sản phẩm, nhưng mà anh giao sẽ giao về nhà. Đúng vậy, giao thì giao sẽ từ một cái fulfillment center khác, đúng không? Còn DoorDash là sẽ đánh theo một cái hướng local hơn, là vì cái proximity, tức là cuối ngày á, thì cái cửa hàng đó, mình sẽ có những cái cửa hàng trong cái neighborhood, trong cái con phố của mình. Những cửa hàng này sẽ đóng vai trò micro fulfillment, và mình sẽ crowdsource cái người ở trong cái vùng đó đi fulfillment và đi giao hàng. Thì cái huy động những người ở ngay khu đó và để xử lý cho những đơn hàng trong khu đó. Đúng vậy. Nhưng mà và như vậy có sợ thiếu hàng không? Thiếu inventory không? Bởi vì cái hàng nó move fast và tụi em integrated với cái system của người ta luôn. Thì người ta sẽ project được cái nhu cầu của người dùng. Nếu mà chúng ta nhìn về cái góc độ thực ra là như kiểu là localize về Việt Nam, tại vì là một trong những chủ đề hôm nay là kiểu là future retail. Thì ví dụ như kiểu là bảo là cái việc đi chợ hộ chẳng hạn. Thì ví dụ như các cái nước như kiểu Mỹ hoặc là châu Âu thì là những cái siêu thị họ rất là major rồi. Nhưng mà Việt Nam thì sẽ có những bà này ông kia bán thịt bán rau ở đầu ngõ, ở chợ này chợ kia. Thì liệu trong cái thời gian tương lai tới thì ví dụ cả bên anh Tuấn Anh hoặc là bên DoorDash thì liệu có cái cách nào mà mình có thể xử lý nó rất là localized, nó rất là traditional cho Việt Nam, thậm chí là một số các nước Đông Nam Á thì nó vẫn là có những cái chợ. Đúng vậy. Và cái chợ đấy ví dụ như kiểu mình trực tiếp đi mua, mình mua bó rau này mình phải nhìn chọn, rồi là mua cá, mua thịt các thứ mình sẽ chọn, thì liệu làm sao mà chúng ta có thể enable được những cái really small retailer đấy? Có hai đối tượng ở DoorDash, đó là một là enterprise client, hai là SMB, là những cái mom and pop này nè, những cái cửa hàng nhỏ hơn rất là nhiều, do một chú đứng bán hàng hay là một gì làm nên hóa ở Việt Nam tạp hóa đó. Thì cái client lớn thì không nói rồi, tại vì người ta đã có technology solution, mình integrated với người ta. Cái cửa hàng nhỏ hơn này, cái solution hiện tại DoorDash offer đó là mình đi shop nhưng mà người ta không biết mình là shopper luôn, mình chỉ là một customer thôi, mình vô mình trả tiền. Và do đó cho nên cái thông tin về inventory của người ta chính xác. Cho nên cái gap ở đây là không biết là cái trứng đó nó còn ở cái quầy đó không, hay sữa còn ở cái trên trong tủ lạnh hay không. Thì dĩ nhiên nó phải có cái nhược điểm như vậy. Nhưng mà cái solution tối đa hiện tại bây giờ là cho người đi mua giùm. Đó là cái mà cách bên này đang giải quyết. Ví dụ như kiểu câu hỏi của anh, nếu mà cần hay không cần thì theo cái nhận định của anh, sau thời gian trải nghiệm ở các cái công ty cũng khá là lớn, nền tảng lớn rồi, thì liệu cái đó là cái cần thiết hay không? Ra là mình cũng chưa có câu trả lời đâu, nhưng mình thấy mỗi cái đều có cái được và cái không được. Tất nhiên với những cái công ty lớn thì là mọi thứ nó sẽ rất là chuyên nghiệp, nó bài bản đó, nó tích hợp, cho nên là mình biết được ngay là còn hàng hay không còn hàng, và nó tối ưu được hết. Mà về nguyên tắc là càng tối ưu được thì giá sẽ càng rẻ cho người tiêu dùng. Mình hy vọng vậy nhé. Nhưng mà các công ty đó cũng có thể sẽ lấy lời nhiều hơn. Nếu mà họ thống trị được hết luôn thì thành độc quyền thì cũng là một cái nguy hiểm. Một mặt khác á, thì các cửa hàng nó mom and pop shop, cái tiệm tạp hóa đầu ngõ thì họ lại lấy công làm lời. Thì họ không có những cái công nghệ đó, nhưng mà họ bù cái là họ đó, vì đó là cái tiệm của họ sống bằng cái đó, và họ tự làm luôn, họ không có trả lương cho người khác, cho nên họ lấy công làm lời, cho nên nó gần hơn và nó có cái độ thân thiện, và mình cũng giúp được cho cái gọi là cái xương sống của cái nền kinh tế, tại vì rất là nhiều người ta sống bằng cái nghề đó. Thì nó phát triển nó cũng bền vững hơn. Còn ví dụ như một công ty lớn mà nó sập cái thì nó ảnh hưởng toàn bộ. Ví dụ bên Mỹ mà Amazon sập một cái là bao nhiêu người sẽ bị ảnh hưởng. Cho nên mỗi cái là cũng đều có pros and cons nhất định. Nhưng mà trước mắt thì mình thấy là nếu mà về tích hợp công nghệ thì đương nhiên công ty lớn nó sẽ làm nhanh hơn rất là nhiều. Còn các cô các chú thì hướng dẫn để dùng app cũng rất là khó. Nhưng mà hồi xưa thì lúc mà mình làm xe ôm truyền thống thì đương nhiên là họ cũng không có biết xài, thật ra họ không biết xài smartphone. Bây giờ thì họ cũng biết xài nhiều rồi, cho nên mình cũng hy vọng là cái chuyện đó nó cũng sẽ thay đổi được.
Và nên đứng từ góc độ mà kinh tế của đất nước á, thì làm việc với SME với lại các tiệm tạp hóa nhỏ lẻ thì nó sẽ bền vững hơn. Nhưng mà về với người dùng trước mắt được lợi nhanh thì là các công ty lớn họ dùng công nghệ tốt hơn. Anh có thể chia sẻ một chút về, có thể chắc là các bạn không ai cũng là hiểu hết về Alpha Simov, thì Alpha Simov là công ty như thế nào, anh định hướng cho công ty là như thế nào, và hiện nay là tại sao nó lại Alpha Simov? Cái này nó xuất phát từ những cái kinh nghiệm của mình làm trong ngành, thì cảm thấy là cái chi phí mà giao hàng dặm cuối hiện giờ đó rất là đắt, vì nó phức tạp á, giao phải tìm ngõ vào nhà, bấm chuông, đợi khách về đưa kẹt rồi xe đi, rồi tùm lum hết. Mà con người á thì cũng sẽ có những cái giới hạn nhất định, tại vì người ta là con người, người ta phải nghỉ ngơi, người ta phải có những cái thu nhập tối thiểu nhất định. Nhưng mà vì cái chi phí giao hàng dặm cuối nó cao như vậy, cho nên là nhiều lúc một số cái làm không được. Thí dụ như đi chợ hộ hay gì là không có được luôn, tại vì hiện tượng bây giờ mua nước tương, nước mắm hay cái gì đó mà khoảng 100.000 mà tiền giao tới nhà hết 20.000 là mất 20% mà không ai chịu đi hết. Thậm chí là bây giờ nói e-commerce, thương mại điện tử thì người ta có free ship người ta mới mua, chứ bây giờ cái tính tiền ship là người ta không có chịu trả. Thì những công ty mình từng làm mà nhiều lúc mình cũng muốn làm cái đi chợ hộ và cũng đã từng làm rồi. Một số khu vực thì mình làm được, một số khu làm không có được. Với cái đơn hàng mà nó nhỏ quá, thì nếu như vậy thì mọi người sẽ không có tận dụng được cái sức mạnh của cái nền kinh tế số. Thì mình thấy là bị vướng nhất là cái đoạn mà chi phí giao hàng dặm cuối, cho nên mình muốn bay vô mình giải quyết chuyện đó. Thì khi giải quyết được chuyện đó rồi thì nhiều công ty nó sẽ mọc lên, nó sẽ có thêm những công ty khác như DoorDash hay là Grab nó mọc lên, tại vì nó làm được, làm tốt hơn. Thì đó là cái mong muốn của mình. Thì mình nghĩ là đi giao hàng bằng máy, bằng robot thì theo thời gian mình sẽ giảm được cái chi phí đó, tại vì mình càng sản xuất số lượng càng nhiều và công nghệ sau này nó càng lên thì chi phí nó sẽ xuống. Cái đó là một cái giả định lớn của mình. Nếu giả định đó sai thì công ty mình sẽ sập, nếu giả định là đúng thì công ty mình sẽ lớn. Nếu mà xét về cái thị trường của cái mảng lĩnh vực của anh Tuấn Anh đang làm, thì liệu cái thị trường Việt Nam đã sẵn sàng hay chưa? Người dùng đã sẵn sàng hay chưa? Hạ tầng đã sẵn sàng chưa? Hạ tầng thì mình lại không lo, tại vì quan trọng là mình biết là mình không thể đòi hỏi hạ tầng thay đổi, cho nên khi mình thiết kế con robot là mình thiết kế con robot nó phù hợp với cái hạ tầng đó. Mà một con robot mà đã phù hợp với hạ tầng của Việt Nam rồi thì mình lại nghĩ là nó sẽ đi được ở các nước khác. Còn thị trường có sẵn sàng hay chưa thì mình nghĩ là sẽ có một số khu, một số nơi, đặc biệt là xa trung tâm mà có những khu đô thị thì họ cũng thiếu nhân lực, họ sẽ cần. Nhưng mà mình nghĩ là thị trường lớn nhất vẫn là những cái thị trường ở nước ngoài, mà khi mà cái chi phí lao động còn rất là cao, thì mà nếu mà mình bằng được với cái chi phí lao động của Việt Nam thôi mà mình có thể đem qua đó được thì mình nghĩ là mình sẽ chiếm được thị trường ở đó. Đặc biệt là tại vì con robot đó là nó chạy là 95% thời gian là nó chạy tự động, nhưng mà còn 5% thời gian là sẽ có người lái, tại vẫn có một số đoạn nó khó quá, nó vẫn chưa giải quyết được. Nếu mà mình dùng máy mà giải quyết 5% đó là cực kỳ đắt, nó không có đáng. Thì cái chỗ 5% đó mình để người lái từ xa, thì một bạn ngồi ở Việt Nam vẫn có thể lái được ở Dubai hay là Singapore. Thì mình có thể tận dụng được cái sự lao động giá rẻ ở đây để mình giải quyết cái bài toán đấy ở nước khác. Cái 5% đó là cái gì anh? Ví dụ như đó là thời gian thôi. Nhưng cái 5% là cái đoạn đường như thế nào thì robot không đi được? Cũng tùy. Ví dụ nó có trường hợp phức tạp quá, nó chưa học được. Mới đầu thì sẽ còn nhiều trường hợp ví dụ như đèn đỏ này nọ, nhưng mà đèn đỏ thì mình từ từ mình sẽ dạy nó được luôn. Rồi sau đó có thể là có một người cưỡi con ngựa cầm tấm gương đi qua, nó chưa biết bao giờ thì nó đứng khựng lại thì nó sẽ báo mình mình điều khiển cho nó. Cũng vui lắm, nó như một đứa con nít vậy đó, phải dạy. AI, ChatGPT này cũng vậy, phải dạy. Có lý. Chúng ta bị quay ngược lại một tí là khi mà Mai Hương đi từ một cái lĩnh vực thời trang ở Việt Nam, xong rồi là quyết định là cần phải học hỏi những cái thứ mới, sang Mỹ và đã tham gia công ty, cũng là công ty Kỳ Lân đã được listed ở trên sàn bên Mỹ rồi. Cái điều gì là cái điều làm mình bất ngờ nhất khi mà đang từ cái lĩnh vực khá là traditional là thiết kế thời trang và các cái shop offline và bây giờ chuyển sang một cái công ty công nghệ, thì cái điều gì là cái điều làm mình bất ngờ nhất? Thực ra với cái đoạn đường mà em đi á, thì cũng là có nhiều phase khác nhau, chứ em không chuyển thẳng sang công nghệ ngay lập tức. Sau đó em có chuyển sang data, tức là em học về data bán lẻ. Tại vì hồi xưa tụi em làm thời trang á, để mà dự báo cái nhu cầu, anh biết rồi đó, làm ngành bán lẻ khổ nhất là tồn kho. Mà đã tồn kho thì rất là khó để giải quyết. Có nhiều cách giải quyết, nhưng mà giải quyết thứ nhất là ảnh hưởng tới thương hiệu, thứ hai nữa là cái doanh thu của chuyện giải quyết đó và cái công của chuyện giải quyết đó. Nên em rất là tò mò về data, để làm sao để mình dự báo được cái nhu cầu, làm sao giờ khách thích màu xanh hay màu đỏ, thích váy hay thích suit hay là chất liệu gì, thì em mới chuyển sang học data về dự báo nhu cầu người dùng. Thì từ data em mới chuyển sang tech. Thì DoorDash lại là may mắn thay là một công ty rất trọng về data. Em nghĩ là có một cái bài báo cũng có nói là DoorDash chiếm lĩnh được cái thị trường ở Mỹ
là vì hiểu data người dùng, hiểu được data của người bán. Thì marketplace ở DoorDash nó là bài toán của 3 người. Đó là cái mà em có lẽ là bài học lớn với em, và cái mà em ngạc nhiên nhất. Là trước đây thì em chỉ nghĩ nó là về connect người dùng và người bán thôi. Nhưng mà DoorDash đây là một cuộc chơi của 3 người: người dùng, người bán và người đi chợ giùm, đi mua giùm. Phải cân bằng được 3 cái đối tượng này thì mới có cái marketplace. Nếu một trong 3 mà thiếu hoặc không đủ nguồn cung, nguồn cầu, thì 2 cái còn lại sẽ bị dư hoặc bị thiếu hoặc là bị biến mất luôn. Ví dụ anh không có người dùng thì anh không có cái chợ, anh không có người bán thì cái option của anh nghèo nàn, không ai có đồ gì trong đó, đồ không đặc sắc người ta cũng không muốn mua. Anh không có đủ người giao á, thì cái thời lượng giao quá kém, anh không cạnh tranh được với Amazon hay cạnh tranh với những người khác. Thì cái đối tượng giao cũng là một cái đối tượng lực lượng rất là quan trọng mà em học được cái bài học ở trong đây, là làm sao để quản lý được cái đối tượng giao hàng và motivate và incentivize người ta đủ, cho người ta cái động lực đủ. Là cái cấu trúc của cái cost, chắc anh Tuấn Anh cũng biết cho hồi làm Grab, cái cấu trúc của cái cost cho cái người này như thế nào là đủ hấp dẫn để người ta có thể đi vô một cái siêu thị rồi đi qua 10 cái quầy hàng khác nhau, lựa đồ bỏ vào giỏ, xong rồi lại phải làm sao cho nó cẩn thận như anh nói hồi nãy, làm sao để chọn được những cái mặt hàng mà nó đúng với là yêu cầu người dùng. Tôi muốn bơ của tôi chín hơn hay là xanh hơn, thì đó là một cái bài toán mà phức tạp mà trong grocery mà tụi em đang giải quyết. Nếu mà mình làm với công ty lớn thì vì sao mình phải cần người đi lựa hàng? Tại vì nếu mà về lý thuyết thì là sau này là cũng có máy lựa được luôn, đúng không? Chính xác. Thì giống như anh nói hồi nãy, cái 5% đó hiện tại máy giải quyết thì nó đang đắt thời kỳ này thôi. Chứ có khi năm sau nó lại rẻ. Tại vì thực ra cái công nghệ thì như anh nói, cái adaptation của công nghệ nó cũng phải qua từng phase. Đầu tiên á, là người ta chấp nhận giá rẻ để người ta có được quả bơ không như mong muốn. Nhưng mà với thời gian ngắn, tôi order bây giờ 1 tiếng sau bơ có mặt trước cửa nhà tôi. Sau đó từ từ khi mà công nghệ nó bắt đầu sophisticated hơn, anh có thể thô sơ như là insert một cái cho người dùng yêu cầu về từng sản phẩm. Ví dụ như có một cái box mỗi bên cạnh sản phẩm để nói là tôi muốn bơ của tôi xanh hay chín. Hoặc là sau đó có thể sophisticated hơn là cho những cái option bơ chín vừa, chín đủ, chín loại 1, loại 2, loại 3, loại 4, ví dụ vậy. Thì cái công nghệ nó phức tạp hơn thì tụi em sẽ trả tiền cao hơn. Nhưng mà bây giờ phổ cập với lại một đối tượng là thứ nhất trẻ, thứ hai không có thời gian, thứ ba người ta cũng không quá quan trọng về cái picky về cái mặt hàng người ta cần. Nếu mà nghe về cái gọi là cái stakeholder của bên DoorDash em vừa chia sẻ thì có một là merchant, hai là bên giao hàng và ba là khách hàng. Chính xác. Nếu mà là ở cái vai trò của Alpha Asimov thì nó sẽ giải quyết được cái khâu giao hàng. Thì liệu ở đây thì là nếu mà nói về cái tương lai thì là hiện tại DoorDash đang có một cái competitive position là sẽ có người đi làm việc để cho mình, đi shopping để cho mình. Nhưng mà nếu mà bây giờ có công nghệ họ chọn cho mình rồi và chỉ có Alpha Asimov vào và vận chuyển cái này, đúng vậy, thì liệu cái đấy nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến cái business model hiện tại của DoorDash? Em nghĩ là sẽ dần dần mọi thứ sẽ tự động hóa thôi. Chỉ chẳng qua là mình tự động hóa được đến phần nào trong thời gian nào. Ví dụ hiện tại bây giờ cái phần giao hàng của DoorDash chưa tự động hóa được. Thì nếu như Alpha Asimov nhảy vào và làm được cái phần giao hàng đó quá tốt, thì bây giờ cái nhân lực họ mừng đó chứ, tại vì giảm giá được giảm giá được cho người, họ vẫn có người đi pick ở đó thôi. Còn cái đoạn pick đó mà nó biến thành computer vision để mà tự lựa được nữa thì lại là hoàn hảo luôn rồi. Và bây giờ chúng ta có thể xem lại cái quá trình phát triển của cái mảng retail ở tại Việt Nam, và maybe có thể mình sẽ gọi là so sánh một chút liên quan đến cái thị trường bên Mỹ. Thì theo cái đánh giá của anh thì một thời gian làm Grab và sau một thời gian làm VinID thì đa số nó vẫn là liên quan đến consumer, liên quan đến marketplace. Theo đánh giá của anh trong cái thời gian anh mà làm việc ở đó thì đến bây giờ nó có những cái thay đổi nào, innovation, đổi mới sáng tạo nào mà chúng ta có thể nói thêm được không? Ở Việt Nam hay là trên thế giới? Việt Nam. Nam thì mình nghĩ chưa có nhiều lắm đâu, nhưng mà cái mạng lớn nhất là mọi người đã chuyển qua dùng app rồi. Hồi xưa là mọi người gọi xe thì đi ra ngoài vẫy thôi, thì cái việc chuyển qua dùng app rồi xong bắt đầu dùng nhiều thời gian trên app và bắt đầu thực hiện nhiều giao dịch trên app, người đó là cái mạng lớn nhất. Thì đấy, kể cả những cái app mà nó mới ra sau này đó, bên Bi và thậm chí là Vingroup ra app thì nó cũng sẽ đỡ tốn cái chi phí để đi educate thị trường, tại vì họ cũng đã nắm thông tin rồi. Thì mình nghĩ đó là cách mạng lớn nhất rồi. Còn bây giờ đã có một cái lượng demand cực kỳ lớn, có nhu cầu cực kỳ cao, thì bây giờ nhiệm vụ của công ty là bây giờ sao tối ưu được chi phí để làm sao cho giá rẻ nhất có thể, mà giá càng rẻ thì càng nhiều người dùng, mọi thứ nó càng lên. Một câu chuyện vui trước khi anh Tuấn Anh đem Grab Taxi về, ban đầu gọi là Grab Taxi đúng không anh? Trước khi mà ảnh bắt đầu officially đem về, anh có nói em là
anh chuẩn bị đem một cái solution này về cho mấy đứa hay quên như em đi taxi mà hay để quên điện thoại. Lúc đó em còn đang nghĩ là trời, cái này sao điên quá vậy ta, làm sao mà em không có nhu cầu, tức là em chưa thấy được cái valid nhu cầu đó, nhưng mà bẵng đi trong vòng 3-4 năm ngay lập tức là ride share và giao hàng là thứ là popular nhất, rộng rãi, được phổ biến rộng rãi nhất. Thật ra là mỗi lần mà mình mang một cái công nghệ nào đó để disrupt một cái market, disrupt một cái thói quen của con người ấy, thì đúng là trước đây thì chúng ta cứ gọi taxi và gần như là phải gọi đến số tổng đài, báo địa chỉ và sau đấy là 3-4 xe nó phi đến, đúng không? Thì đấy là cái thói quen trước đấy. Ví dụ như kiểu DoorDash thì cũng có một số các cái disruption, thì không biết là về mặt innovation ở bên thị trường Mỹ thì đối với cả ví dụ Miro thì nó cũng khá là thị trường xa, không có nhiều gọi là connection với bên đó thì cũng không hiểu được, thì trong cái mảng retail, trong cái mảng này thì liệu cái chỗ nào là cái chỗ innovation theo đánh giá của Hương? Em nghĩ innovation đó là làm sao đưa được đến cái sản phẩm, tại vì một trong những cái sứ mệnh của công ty đó là đưa được tất cả sản phẩm và dịch vụ trong một cái khu phố, một cái neighborhood của nhà anh đến trước cửa nhà anh, cho dù đó là cái mặt hàng gì đi chăng nữa. Đó là grocery, hàng dễ vỡ, một cái pizza to hay là có thể là một cái tủ lạnh. Thì cái innovation nó sẽ tập trung giải quyết hai bài toán. Một là bài toán về speed, vận tốc. Thứ hai là bài toán về làm sao để làm cái mặt hàng, chọn được đúng mặt hàng và mặt hàng đó đến nơi một cách gọi là safe and sound, an toàn. Thì cái mạng đi chợ hộ nó là một cái mạng giải quyết được cái chuyện đó. Giải quyết được cái chuyện làm sao để chọn cái mặt hàng mà người ta thường picky nhất về cái của mình. Trứng lại có 10 loại trứng trên siêu thị, hoặc là chuối ở bên kia cũng vậy, chuối cũng có nhiều loại chuối khác nhau, hoặc là thậm chí là chuối là bán theo pound hay bán theo each. Có người muốn mua 3 trái thôi, nhưng mà có người muốn mua 2 kg, thì anh sẽ bán theo cái nào? Thì tất cả những cái nuances đó trong cái quá trình shopping á, là cái mà at least với em là cái mà công nghệ đang tập trung giải quyết được hiệu quả nhất. Làm sao để fully integrated với bên kia, để mà khi mà người dùng nói là tôi muốn chính xác cái mặt hàng tôi như thế này, thì cái người đi mua hàng phải hiểu được chính xác cái nhiệm vụ đó và tìm được chính xác trong cái store đó. Thì anh thấy siêu thị bình thường nó rất là lớn, để người ta hiểu là ok, tôi sẽ đi rau trước, tôi sẽ đi sữa sau, rồi tôi đi vòng qua bên kia đi mua thịt, để cho nó tối ưu hóa được cái route của tôi ở bên trong siêu thị. Và tôi sẽ phải chú ý đến cái label như thế này, và để giảm thiểu được cái gọi là human error, để cái lỗi sai của người á, thì hoặc là anh phải scan một cái barcode nào đó trên sản phẩm, hoặc là anh sẽ phải describe nó rất là kỹ. Nhưng mà thường thì tụi em sẽ nghiêng về giải quyết bằng product solution hơn, tức là phải có cái gì đó tự động cho người ta scan, click scan xong, chứ không thể nào mà bắt người ta đi dò từng cái label được. Đó là thế là cái mảng này cũng rất là hay, tại vì là nếu mà chẳng hạn khi mà sang Nhật mà có vào các cái pharmacy của họ ấy, thì nó có cả một cái dãy là nước nhỏ mắt. Nước nhỏ mắt của Nhật thì rất là nổi tiếng và nó có rất là nhiều các cái loại khác nhau. Đúng vậy. Thì không biết là ví dụ như kiểu đối với cả một người của DoorDash, bây giờ mình order là mình đi mua eye drop, thì làm sao mà chọn được trong cả một cái đống như thế, là làm sao tối ưu được thời gian? Có phải nói thương hiệu không, hay là chỉ cần bảo là phải nói thương hiệu chứ anh? Tức là bây giờ anh là người dùng, anh nói là tôi muốn mua thương hiệu nhỏ mắt, không biết có một cái brand nhỏ mắt nào không? Viroto. Tôi muốn Viroto, nhưng mà loại này, loại light hay loại nhỏ, loại bao nhiêu ml? Thì khi mà nó nó không biết có option đó nữa, làm sao mình nói ở trong á? Có thì có chứ anh. Thì nếu đối với lại enterprise, dĩ nhiên câu chuyện lại là về enterprise, doanh nghiệp lớn, thì người ta có phải gửi cái mặt inventory files đó cho mình mỗi ngày. Hiện tại á, cái frequency gửi á, là 1 ngày 1 lần. Tức là 1 ngày 1 lần anh báo cho em là trên kệ này còn bao nhiêu đây hàng nhỏ mắt. Cái label này nó ở bên ô A2 của cái kệ bên này. Đó, thì khi mà anh báo cho em như vậy thì nó sẽ hiện lên bên phía người giao hàng. Kiếm chính xác kệ thứ hai bên tay trái ô A2 sẽ có cái brand nhỏ mắt này. Nhưng mà cái chỗ người đặt hàng á là họ có biết không? Có chứ. Thì tại vì anh gửi cái inventory thông tin cho em mà. Có gì nhiều sẽ tốn công ngồi bấm mệt nha. Là anh tự động qua mỗi đêm mà overnight anh sẽ gửi cái file đó cho em, đúng không? Anh sync với lại cái catalog. Từ góc độ consumer á, em mở cái app ra thì anh search là nước nhỏ mắt, xong nó hiện ra 100 loại. Đúng vậy. Đúng vậy. Hay là có mấy cái meme mà mấy ông phải đi mua băng vệ sinh cho bà xã
Nhìn được không biết loại nào là loại nào hết. Nhưng mà anh vô store anh cũng vậy thôi đúng không? Ở đây nó còn lay out ra cho anh là từng brand rất rõ ràng. Vô store là anh chỉ nhìn thấy hàng chồng chất lên nhau, thậm chí anh có thể ngợp hơn. Thì cái đó có thể giải quyết được cho người dùng luôn. Tức là mình nghĩ là sau này nó cũng sẽ được tích hợp với mấy cái như ChatGPT á, thì nói bằng cái ngôn ngữ tự nhiên nó cũng sẽ dễ hơn. Ví dụ hỏi cái này bạn có yêu cầu gì không, loại bình thường là được. Còn cái nào có thì bảo là tôi thích cái loại này, tôi sợ cái vị này, tôi thích cái hương này, thì nó theo rất cái đó chính là một cái mà đau đầu nhất luôn bộ bên em, đó là mặt hàng thay thế, substitution. Giờ anh không có brand Viroto, thì anh muốn brand nào? Anh không có loại milliliter này, anh muốn milliliter nào? Anh chịu mua loại to hơn không? Đó, như vậy đó thì phải dùng AI suggestion. Rồi dùng AI nó sẽ suggest một cái suggest cho là người đi mua, cho người đi mua chứ không phải là cho khách nếu mà ví dụ họ nhận. Đúng không? Cho khách chứ anh, cho khách phải chọn trước thì người đi mua mới dễ. Ví dụ anh không có Viroto, anh lấy một cái brand khác, anh chọn cái brand đó sẵn thì em đi mua hàng cho anh thì em sẽ dễ hơn chứ, đúng không? Nhưng mà lúc đó đã biết là hết chưa mà thì đã còn thì tụi em mới surface cái option đó, đúng không? Nhưng mà em bảo là một ngày update còn lần, đúng vậy. Sáng có người thì cái đó là cái rủi ro, đó là cái rủi ro. Khi công nghệ nó cao hơn thì một ngày có thể real time luôn, 5 phút một lần, 1 tiếng một lần, depend on the technology. Lúc nãy Mai Hương có nói đến cái câu là safe and sound thì thực ra là ví dụ như kiểu là khi mà xem các cái video của Alpha Asimov thì nếu mà nói về cái giá trị cho user thì rõ ràng là có. Nhưng mà nói về góc độ của Alpha Asimov chẳng hạn là chúng ta trong tương lai gần chúng ta sẽ có rất là nhiều các con robot nó chạy và nó giao hàng cho mình. Tuy nhiên thì ví dụ như kiểu con người thì có thể đôi khi có người nghịch ngợm một chút thì nó thấy con robot thì nó đá rồi nó nghịch, nó cầm đi hoặc là nó xách đi, thì không biết là anh đang giải quyết như thế nào cái vấn đề về mặt security, về mặt làm sao cho đảm bảo cho các cái máy móc của mình được an toàn. Thì thời gian đầu thì mình phải có những cái biện pháp đảm bảo an toàn hơn. Mình cũng hay nói đùa với mọi người là ví dụ ai mà bế nó lên thì nó sẽ la làng, nó kêu cứu tôi với, bớt người ta. Đấy, rồi mình mở tiếng hú còi hay như thế nào đấy. Nhưng mà bản thân nó là nó cũng có định vị nè, nó cũng có camera nó ghi hình lại nè. Và thời gian đầu thì mình triển khai một khu vực thì thường sẽ cũng có một đội an ninh đi đâu gần đấy, và nhỡ một con nào đó có vấn đề gì thì nó phát tín hiệu thì mình chạy tới, nhỡ nó bị cảnh sát thổi thì cũng phải lại để giải quyết. Thì đây là một mô hình mà bên các xe tự lái bên nước ngoài họ cũng làm thế trong thời gian đầu. Thế nhưng sau này thì càng scale lên thì càng có nhiều người ta chấp nhận, thì những trường hợp đó rủi ro nó thấp hơn rất là nhiều. Cái này tương tự trong những cái business mình làm thôi, cái gì mới thì nó cũng có nhiều vấn đề cả. Thì mình phải có những cái phương pháp triển khai, chẳng hạn như hồi xưa các anh grab bike, các anh chạy, các anh không mặc đồng phục thì người ta không biết là đúng người hay không, cho nên người ta cũng sợ. Tại vì cũng có những trường hợp người ta giả bộ lại tôi cũng là grab bike xong giật điện thoại chạy. Đấy, thì mình cũng phải phối hợp với nhau và mình cũng phải đi kiểm tra xem các anh có mặc đồng phục hay không để người khác yên tâm. Thì mình cũng phải là thuê các bạn làm mystery shopper, tự ngồi đặt xong đi về báo cáo là anh này đúng biển số hay không, mặc đồ đúng hay không, dịch vụ tốt hay không. Lúc đầu mình phải làm rất nhiều cái gì để mình xây dựng niềm tin. Thậm chí chiếc mình còn nhớ cái chiếc Grab taxi đầu tiên mình đặt ở Việt Nam, đó là mình ngồi đợi nửa tiếng đồng hồ. Mà tưởng tượng taxi thời đấy mà đi ra vẫy một cái 1 phút là có ngay, ngồi đặt nửa tiếng đồng hồ. Cái anh kia anh không tin được, anh bảo là bây giờ tôi đang ở đây mà bây giờ tôi chạy tới, anh có đợi tôi không? Nhớ tôi chạy tới xa mà anh không đợi rồi tôi đi, tôi mất tiền xăng. Chứ em đợi đi tao nửa tiếng đồng hồ rồi tới ông không hiểu chuyện gì đang xảy ra luôn. Nhưng mà lúc đầu mình phải như thế cho tới khi thành niềm tin, xây dựng được thương hiệu. Cái thời gian mà để adapt được cái việc đó thì liệu nó mất nhiều thời gian không? Chúng ta bây giờ đã nhìn thấy các con robot của Alpha Asimov chạy ở ngoài đường chưa? Chưa. Mình mới được cho phép thử nghiệm ở một số khu của Vingroup ở ngoài Hà Nội, Phú Quốc và có thể thành phố Hồ Chí Minh. Nhưng mà cũng sẽ triển khai từ từ để đảm bảo an toàn. Nhưng có điều là nó là đỡ hơn rất là nhiều so với lại hồi làm những cái app kia. Tại những cái app kia nó trực tiếp thay đổi thói quen của người tiêu dùng. Tức là bạn đang làm cái này, bạn đổi làm cái khác. Còn robot thì không có đổi máy đâu, có đổi chút xíu ở cái chỗ mà cái đoạn mà cái nhà hàng quán ăn thì thay vì họ đưa cái đồ ăn cho người thì phải chịu khó ra mở nắp robot rồi khóa lại, chỉ vậy thôi. Chứ còn đối với người tiêu dùng thì cũng tới ra lấy đi vào, họ không phải làm gì nhiều. Nên thật ra là về thay đổi thói quen là đỡ hơn rất là nhiều đấy. Anh đang làm ở các cái công ty to, có quy mô lớn và có một cái backup cũng gọi là khá ổn định. Tự nhiên nhảy ra làm một cái là liên quan đến robot, thì robot thì ra hiện tại ở các cái nước phát triển cũng chưa được hoàn toàn triển khai 100%, hoặc là cũng đang có gặp nhiều cái khó khăn trong cái việc là thị trường, rồi là độ sẵn sàng của người dùng, hoặc là độ sẵn sàng của các đối tác trong cái ecosystem đó. Thì cái lý do gì mà anh cho anh một cái gọi là cái động lực và cái niềm tin là cái này là cái lựa chọn đúng?
Cái này thì mình nghĩ là mình nghiên cứu kỹ thôi, chứ cũng không có động lực gì động lực ngoài tiền thì cũng không có gì là ghê gớm cả. Tất nhiên là mình cũng muốn tạo ra giá trị cho xã hội, cho mọi người, nhưng mà những cái đấy mình nói văn hoa. Nhưng nếu mình nghiên cứu thì mình sẽ thấy là đã con người thì mấy trăm năm sau thì người ta cũng chỉ cần những thứ đơn giản, mà thứ rẻ hơn, nhanh hơn, tốt hơn, tiện hơn, thì cái đó không đổi. Thì mình làm trong những ngành này rất là lâu thì mình thấy là có những thứ muốn nhanh hơn nhanh cũng không được, muốn làm rẻ hơn rẻ cũng không được, tại sức người chỉ tới đấy, trừ khi mình thay đổi từ người thành máy thì cái năng suất nó lại cao hơn rất là nhiều và chạy được 24/7. Thì những chuyện đó là mình thấy là hiển nhiên, chứ mình lại không thấy là cái gì là rủi ro. Chỉ là bây giờ là triển khai như thế nào và mình sống được cho tới lúc mà xã hội nó chấp nhận là cái khó nhất phải làm. Còn cái chuyện diễn ra trước sau gì cũng sẽ diễn ra, chỉ là năm nào thôi. Cho nên mình thì không thấy rủi ro theo cái nghĩa bạn nói. Mình thấy rủi ro theo cái chuyện là mình có đi thuyết phục được nhiều nhà đầu tư họ cùng tin giống mình để mình nuôi mình cho tới lúc mà xã hội nó tiếp nhận được hay không thôi. Nếu mà nói về hiện tại ấy, thì các nhà đầu tư có tin không? Có tin vào cái mảng này chưa? Có chứ, cũng có người không tin, cũng có người tin, nhưng mà miễn sao mình chỉ cần cái số người tin nó vừa đủ để cho mình sống tới đó là được thôi. Và như vậy thì những người đó sẽ được thưởng nhiều hơn, cái return on investment của họ cao hơn. Tại vì gần như là mình không có đối thủ cạnh tranh. Sau ở đây thì đúng là có hai khách mời cũng có một cái trường hợp rất là đặc biệt là ví dụ DoorDash là một cái công nghệ của Mỹ mà đang expand ra các cái thị trường khác. Còn đây là công nghệ của Việt Nam mà đang có target là expand ra các thị trường như Singapore, Dubai như anh có vừa nói. Thế thì cái câu chuyện đây thì có rất là nhiều các cái ý kiến nó trái chiều một tí, là chúng ta không nên dùng công nghệ của nước ngoài mang vào Việt Nam, mà chúng ta cần phải xây dựng công nghệ của người Việt Nam. Tại vì thị trường Việt Nam nó có rất là nhiều các cái đặc thù của thị trường. Thì không biết là ý của hai khách mời thì là sẽ đánh giá như thế nào về cái việc là sử dụng công nghệ của ai, hay là như thế nào, hay là bắt tay với nhau, hay là hợp tác, hay là tự làm? Em nghĩ là do thị trường quyết định thôi. Thị trường sẽ quyết định ai là người thắng. Công nghệ nước ngoài hay công nghệ Việt Nam, nếu như phục vụ được mục tiêu của người dùng và nhanh, như anh Tuấn Anh nói, nhanh, tiện, rẻ, thì là cái người đó sẽ người thắng. Em nghĩ cái chuyện công nghệ của ai cũng không công nghệ đâu, nhưng mà cái insight của cái market á thì phải từ local. Có rất là nhiều thứ mà công ty nước ngoài hoặc là team nước ngoài sẽ có điểm mù. Người ta sẽ không biết là đường xá Việt Nam ra sao, con người Việt Nam khi mà vận hành những cái này sẽ có kỹ hay không, có chính xác hay không. Em đang tưởng tượng thôi nha, ví dụ như dịch vụ mà đi chợ hộ ở Nhật á, chắc là cả tiếng đồng hồ luôn, tại vì nó chọn rất là kỹ, mọi người sẽ kỹ tính. Còn ở Việt Nam có thể là các anh, em thấy tốc độ các anh Grab chạy trên đường á, thì chắc là các anh sẽ kiểu nhanh sao cho được việc. Thì làm sao để quản lý được cái accuracy của cái đơn hàng đó, thì tùy thuộc vào từng thị trường, cái người đó sẽ cho mình biết là vấn đề nào cần phải giải quyết. Mình cũng nghĩ vậy đó. Mình nghĩ tất nhiên mình là cấp độ người Việt Nam thì mình sẽ rất là tự hào làm công nghệ Việt, nhưng mà cho dù mình tự hào tới mức như thế nào nữa, mình đi ra nước ngoài thì mình cũng thành nước ngoài ở nước ngoài, nên nếu mình ca cái bài đấy thì lại khó được đón nhận ở cái nước khác, thì mình lại cũng giới hạn cái sự tăng trưởng của mình. Thì ở đâu mà mình giúp mình phát triển công nghệ với chi phí rẻ nhất mà giá trị tốt nhất thì mình nên làm. Thì cũng may là nó đang vô tình là đang ở Việt Nam thì rất là phù hợp. Nhưng khi mà mình đem cái sản phẩm đó ra nước ngoài thì cũng như Mai Hương nói đó, mình phải phát triển các tính năng nó phù hợp với cái nền văn hóa ở đó và cái sự chấp nhận của thị trường đó. Thì cái này là một cái sự uyển chuyển thôi, xây ở đây nhưng qua kia phải biết biến đổi để cho phù hợp. Không có phù hợp thì mới bán được, chứ không thì ai trả tiền cho mình. Nếu mà bây giờ chúng ta nói về cái user thì bây giờ có thể là Mai Hương là có người có kinh nghiệm nhất với cả gọi là user nó khác biệt ở điểm nào. Lúc này chúng ta cũng hơi động chạm đến cái việc là người Nhật với cả người Việt đi chợ có thể là sẽ về mặt thời gian và kỹ tính hơn. Thì nếu mà đánh giá về cái khác biệt của user giữa Mỹ và Việt Nam thì có những cái 3 điểm nào mà khác biệt nhất ở góc độ user? Thứ nhất em nghĩ là vì cuộc sống ở Mỹ nó khá structure. Mọi người có một cái routine mỗi ngày rất là strict. Do đó là cái thời gian để mọi người, cho dù nửa tiếng hay 1 tiếng để đi chợ, để thậm chí nửa đêm nhớ ra là quên mua thuốc nhức đầu hay là quên mua một cái gì đó cho con cho cái, thì cái công để người ta phải lái cái xe ra ngoài siêu thị để lấy được cái món hàng đó nó vượt quá hơn rất nhiều so với ví dụ $5 mà người ta bỏ ra. Và thứ hai nữa, lao động rất mắc. Lao động của Mỹ rõ ràng mắc hơn Việt Nam rất nhiều. Bây giờ lương tối thiểu bên kia đã là $15 một giờ. Thì để giải quyết bài toán đó và để cho người ta, cái người mà middle class, để người ta không cần phải đi ra ngoài làm chuyện đó, thì em nghĩ đó là cái mà khác với lại ở Việt Nam. Việt Nam thì được cái là lao động bây giờ đang rẻ, đúng không? Cho nên cái cost của anh chắc là rẻ hồi đó làm Grab. Thì cái bài toán nhức đầu của DoorDash là làm sao duy trì được cái lực lượng lao động này, là về phía như shopper, một trong 3 cái đối tượng mà mình nói hồi nãy. Duy trì được cái supply này dồi dào và trung thành. Như anh biết là thứ ba nữa là ở Mỹ có rất nhiều luật lệ về người lao động.
Ở Việt Nam thì không ai quản lý, chứ ở bên kia thì người ta là W2 hay người ta là 1099 là contractor. Nếu mà là contract, bên kia đang có một cái đạo luật ở bên Cali là bây giờ người ta muốn đẩy tất cả những người giao hàng này từ contractor sang W2, tức là người full time employee, là người đi làm chính thức á, thì người ta sẽ phải có bảo hiểm, có chế độ xã hội, có social security. Thì những thứ đó làm sao mà khi mà cái margin nó đã hẹp như thế này rồi á, thì làm sao mà có thể tính lên tất cả những quyền lợi đó cho người đi giao hàng. Đó là bài toán rất khó mà bên kia phải giải quyết. Cả thế giới cũng đang đấy đó, cả Singapore và thậm chí là mình thấy ở Việt Nam cũng bắt đầu có một số bên bắt đầu nói về chuyện đó. Tại vì những người ta đang chạy ngoài đường mà chỉ làm lao động hợp đồng thôi, mà chưa có được ký làm lao động chính thức á, thì là người ta cũng không có bảo hiểm xã hội hay là bảo hiểm y tế. Thì đây là cũng một vấn đề lớn của cả xã hội, tại vì có chuyện gì thì người ta không được bảo vệ. Thì sẽ có sức ép từ chính phủ là phải chuyển những anh này xã hội, ít nhất là phải bảo vệ những người này bằng một cách nào đó, thì nó lại tăng chi phí thêm. Thì cả xã hội bây giờ đang rất là, mà không tăng là không được, tại vì đây là những con người ta cần phải sống, mà bây giờ chi phí càng lúc là càng leo thang, đang lạm phát, thì bây giờ làm sao mà nếu tăng lên thì chính những người tiêu dùng lại phải chịu trả những thứ đó. Tại vì mình là người trả cho món hàng cuối mà. Thì đó lại less accessible hơn, không có accessible bằng, cho nên robot mới lại vượt trội. Nên phải tìm cách tăng hiệu suất, tăng hiệu quả trong cả nguyên cái luồng đó thôi. Tại vì bây giờ ví dụ như kiểu là cái trải nghiệm ở bên Singapore chẳng hạn, thì là vào một nhà hàng thì gần như là bây giờ không có bạn nào đến để đặt order, mình sẽ scan QR code và mình tự đặt, mình trả tiền luôn, và sau đấy có con robot nó mang đồ ăn cho mình. Mình xong cái mình đứng dậy mình đi, gần như là mình không còn tiếp xúc với cả con người nữa rồi. Thì có vẻ như là các nước phát triển đây là một cái xu hướng là các cái robot nó đưa mình vào bàn, nó mang đồ ăn cho mình và tính tiền qua wallet hoặc là qua chuyển khoản ngay lập tức. Liệu đây có phải là cái con đường mà các cái nước phát triển cũng phải đi theo hay không, hay là Việt Nam sẽ có một cái con đường khác? Nếu mà liên quan đến cái phần consumer với cả retail này thì không biết là hai bạn sẽ đánh giá như thế nào về cái con đường tương lai? Cái này chắc em nghĩ phải chia ra hai giai đoạn, hai chặng. Trong cái chặng shipping process, chặng upstream ha, là từ nguồn rồi xe lên xe tải vô hub vận chuyển, còn cái last mile là chặng thứ hai. Thì cái upstream thì US đã làm được rồi, bên kia đã tự động hóa được rất nhiều. Hồi em làm thời trang ở Việt Nam em nghĩ là bây giờ đã khác rồi, nhưng mà hồi em làm thời trang ở Việt Nam, cái upstream logistics của Việt Nam mình còn yếu lắm. Tức là mình không có những cái trạm trung chuyển hay là xe tải hay là từ nguồn kho vải cho tới cái nhà sản xuất, nhà máy sản xuất. Thì bên kia đã làm được xong chuyện upstream rồi. Cái của người ta đang làm là cái last mile thôi. Mà cái last mile là tại vì labor còn giá quá cao, và trong những cái điều kiện đặc biệt á, thì robot chưa thay thế được. Nhưng mà eventually đến cuối cùng thì em nghĩ thì cũng sẽ phải tự động hóa đến một mức tối đa nào đó. Dĩ nhiên mình đang trong cái giai đoạn chuyển giao sang. Bên anh thì nghĩ như nào về cái việc trong tương lai nó sẽ diễn ra ra sao? Thì mình nghĩ vậy, cho nên mình mới làm robot. Bây giờ nên như mình nói là không có cách nào khác ngoài cái chuyện là người tiêu dùng chắc chắn họ sẽ muốn rẻ hơn, rẻ mà vẫn phải tốt. Đã rẻ thì các anh làm công ty, các anh làm platform, các anh phải tìm cách anh tối ưu hóa. Thì anh phải tối ưu hóa tất cả các khâu từ cái giai đoạn đầu là first mile delivery tới last mile delivery. Còn mình thì mình không rành nhiều về first mile, nhưng mà nghe nói là dạo gần đây cũng tốt hơn rồi đó. Việt Nam tốt hơn là khá nhiều rồi đó. Nhưng mà last mile thì mình thấy là cực kỳ thiếu hiệu quả. Đi nguyên một cái chiếc xe cả 100 kg với một người lái, nhiều khi chỉ ship một ổ bánh mì. Mình mua hoài nè, thì nó là cực kỳ không hiệu quả, chưa kể tác động tới môi trường nữa. Thì cái chỗ nào mà nó thiếu hiệu quả nhất thì bay vô mình giải quyết được thì khả năng cao là mình sẽ thắng được chỗ đó. Tại vì người ta chấp nhận vẫn đang trả chi phí cao ở đoạn đó, xong từ từ mình kéo xuống. Thì cái công nghệ của mình lên rồi bắt đầu mình phải bay vô những cái chỗ mà nó hơi ít hiệu quả hơn một tí. Rồi xong mình đi nguyên một cái chuỗi luôn, từ last mile tới first mile. Nếu mà nói về cái phát triển robot thì thật ra là như lúc mà trước khi chúng ta vào cái podcast này thì cũng có chia sẻ với anh Tuấn Anh là cũng có bạn là đã làm xe tự hành. Nhưng mà cái xe tự hành của bạn ấy làm cũng chưa cách đây cả 10 năm rồi, nhưng mà đến ngày hôm nay thì chưa có xe tự hành đến chạy trên đường ở Singapore. Thì có vẻ như là hồi đó khi mà có một xe chạy với tốc độ là 60 km/h và có thể là chạy autonomously trên đường, đến bây giờ chưa có những xe đó chạy trên đường, thì liệu đây có phải là cái rủi ro không? Tại vì là khi mà đã phát triển và làm thành một cái xe vận chuyển con người thì bây giờ đây là mình là vận chuyển hàng mà sau 10 năm nó cũng chưa chạy trên đường, thì liệu đâu là cái chỗ để chúng ta có thể thành công được, đâu là cái yếu tố mà có thể thành công được? Đó là lý do mình chọn chuyển hàng thay vì chuyển người đấy. Thì chuyển hàng nó đỡ nhiều vấn đề hơn, tức là mình vẫn phải đảm bảo an toàn cho người đi đường, nhưng mình không có cần lo lắm tại vì không có người ngồi trong con robot. Cùng lắm thì mất hàng thì mình đền. Tất nhiên mình sẽ không muốn chuyện đó xảy ra, nhưng mà mạng người thì mình khó đền hơn rất là nhiều.
Cho nên là mình chọn chuyển hàng và mình chọn cái con nhỏ để cho nó cái rủi ro nếu mình lỡ nó tông trúng người ta thì nó không có nặng và nó đi tốc độ chậm thì mình sẽ dễ được chấp nhận hơn. Nhưng mà hồi nãy Miro nói là bạn chơi 10 năm rồi thì mình nghĩ là có nhiều lý do của chuyện 10 năm nó chưa xảy ra. Thế là chi phí nó chưa đủ xuống rẻ để mà người ta bị áp lực để người ta thay, và cái công nghệ nó cũng chưa đủ chín mùi. Còn gần đây là gần như là bắt đầu là mình có thể mua đồ ở trên mạng về mình lắp lại và mình dùng một số công nghệ có sẵn để mình có thể làm được con xe tự lái của mình luôn rồi. Thì áp lực về kinh tế là có. Như Miro nói là trong nhà hàng này nọ là bây giờ đã thay bằng robot rồi. Hồi trước là mình không nghĩ chuyện đó có thể xảy ra, mà khi nó xảy ra thì xảy ra rất là nhanh. Thì tương tự cái này cũng vậy thôi. Khi mà kinh tế nó đang không tốt rồi lạm phát thì đang tăng thì cái áp lực là phải giảm giá thành mà vẫn giữ được dịch vụ tốt thì nó càng tăng lên, thì các chính phủ buộc lòng họ phải quay lại nhìn nhận, và họ có thể làm theo từng giai đoạn, cho một khu để thử nghiệm trước, chạy hồi vài năm thấy ok an toàn rồi mở rộng ra nó sẽ đến thôi. Nếu mà anh có thể chia sẻ hoặc tiết lộ được thì hiện nay thì nếu mà là Alpha C1 đang ở trong giai đoạn R&D và có các cái prototype chạy trên đường thì liệu cái giá bây giờ thì mình sẽ cần phải cái critical mass bao nhiêu để cái giá thành nó trở thành phù hợp và hợp lý cho người dùng? Tụi mình tính toán mà nếu mà đến được 2026 mà có thể làm được con robot mà khoảng 180 triệu đồng thì là có thể là giao hàng bằng giá hoặc là rẻ hơn người giao hàng ở Việt Nam. Có nghĩa là trước đó mình chưa cần xuống giá đó thì mình có thể rẻ hơn ở nước ngoài. Thì mình sẽ làm thị trường nước ngoài trước, tại vì thị trường nước ngoài giá lao động cao hơn. Nhưng mà nó còn rất là nhiều cái biến số ở trong đó. Mình muốn nó xuống nhưng mà nhiều khi nó chưa xuống được, cho nên mình vẫn phải chờ đợi thị trường. Nhưng mà một khi nó đến được rồi thì mình có thể sản xuất hàng loạt. Ở đây thì trước khi chúng ta kết thúc thì trước đây cũng team Vietcetera cũng làm một cái survey nho nhỏ liên quan đến các bạn audience, những người nghe Vietnam Innovator họ quan tâm đến cái gì. Thì ở đây các cái profile của hai khách mời thì ra chắc là cũng đủ có kinh nghiệm mà cả Việt Nam cả nước ngoài và cũng có trải nghiệm rất là nhiều các công ty khác nhau. Thì nó hai cái từ hay pop up lên là một là động lực, hai là cái việc định hướng. Anh Tuấn Anh nói đi nói lại rất là nhiều lần là đang kinh tế khó khăn rồi là lạm phát thế này thế nọ, thì có rất là nhiều các cái quyết định mình phải đưa ra. Thay đổi công việc hay không, ví dụ đang trong cái làn sa thải các công ty công nghệ thế giới toàn cầu thì đâu cái chỗ nào để mình tìm được cái động lực để làm việc và làm sao mình định hướng được cái đường đi của mình. Thì có thể là Mai Hương đã trải qua cái việc là bỏ một cái startup riêng của mình, cũng một cái thương hiệu thời trang cũng nổi tiếng ở Việt Nam rồi, nhưng mà lại quay đi 180 độ và đi sang một cái việc là công nghệ và chuyển sang Mỹ. Đấy thì có thể là hai bạn chọn xem là mình sẽ nói thêm về cái gì để tư vấn cho các bạn thính giả của Vietcetera nghe xem là làm sao chúng ta tìm được động lực mà làm sao định hướng cho đúng. Có thể chọn mỗi người chọn một chủ đề, có hai chủ đề là một là động lực, hai là định hướng. Khi mà hiểu được bản thân á thì cái động lực nó sẽ đến rõ ràng hơn. Hiểu bản thân thì là một cái quá trình rất là khó, vì nhất là em thấy khi mà em đã đi xa một chút rồi thì mới thấy là cái quá trình dĩ nhiên mình sinh ra lớn lên sẽ có rất là nhiều giá trị của gia đình, xã hội và của bạn bè nữa, là vô hình chung là ảnh hưởng đến mình, và mình nghĩ là mình tưởng mình thích cái này mà không phải là mình thích thế. Thì hiểu được mình thích cái gì, mình tò mò về cái gì, việc gì mình thấy mình làm dễ mà người ta thấy khó, thì đó là cái động lực. Ví dụ như là chuyện giải quyết một cái vấn đề về bán lẻ, có thể không với người khác nó hoàn toàn là một cái đề tài rất là nhàm chán, hoặc là người ta không thích cực để mà, tại vì làm tech thì nó rất là dài giờ. Tụi em hay gọi đùa là build a plane in one day á, là build một cái máy bay trong một ngày. Bởi vì lúc nào thậm chí anh build xong anh đốt cái máy bay luôn, tại vì nó không phù hợp. Thì cái quá trình đó nó không phải là cho tất cả mọi người. Có thể người này nói là nó quá cực đi, hoặc là nó chẳng đáng để làm gì cả, tôi vẫn thích manually, tôi vẫn thích đi làm tự giao hàng, tự mua hàng, tôi không thích thương mại điện tử, hay tôi không thích giao hàng. Thì em nghĩ là cái hiểu mình là mình thích cái ngành này, mình thấy là mình không cần một cái rewards về, xin lỗi là kiểu như có thể là về tiền quá gắn vào cái chuyện đó. Dĩ nhiên tiền là một phần để mình tiếp tục, nhưng mà để mình làm cái việc này mình không thấy mệt, làm việc này mà mình không thấy là giờ không trả công cho tôi cũng ngồi mò để tôi làm ra. Thì đó là một cái mà em nghĩ là với bản thân em, còn em không có cái lời khuyên nào cao xa cho các bạn. Đấy cũng là lời khuyên tốt đó. Mình chia sẻ cái câu chuyện của bản thân thôi. Câu hỏi của Miro là định hướng, cái động lực thì mình cũng thấy giống nhau, tại vì mình nghĩ là khi có định hướng đúng thì tự nhiên sẽ có động lực, nhưng mà có động lực thì chưa chắc là có định hướng đúng. Mình cũng đã từng
làm nhiều thứ. Nói chung là cuộc sống quăng cho mình cái gì thì mình bay vô đó mình chụp, chứ nhiều khi mình cũng không có nghĩ được xa tại thời điểm đó đâu. Thì từ từ làm bắt đầu nó mới dần dần nó lộ ra là cái con đường nó như thế. Rồi cộng với tính tình của mình nữa, đúng là mình cũng sẽ muốn làm những cái mình thích, nhưng mà hồi đó mình chỉ thích ngủ thôi. Tức là cái đấy thì cũng không ổn, nó sẽ không bền vững. Thì mình phải xem lại là cái mình thích đó nó có thật sự đúng là con người của mình hay không. Tại vì sau đó bắt đầu mình sẽ khám phá ra có những thứ mình làm ra giá trị mà mình cũng thích nữa cơ, chứ không phải là mình chỉ thích ngủ. Nhưng mà mình phải bay vô mình làm. Rồi có trên đời này cũng có những thứ nó ảo lắm, tức là rất là nhiều người ta cũng xuất hiện, người ta đem cho mình những cơ hội, người ta nói là cái này hay lắm này, cái này sẽ là tương lai, ai cũng nói đúng một bài hết. Thế làm sao mình tỉnh táo để mình phân biệt được? Thì để có cái đó thì mình phải tự trau dồi kiến thức, mình phải đọc thêm nhiều, mình phải quan sát. Có những thứ nó lên ở trong thời gian ngắn như crypto này nọ, nhưng mà qua cái cơn đó thì nó sẽ xuống lại. Còn có những thứ mình tin là nó sẽ bền vững hơn. Thì các bạn chỉ việc nhìn vào những cái gì mà nó tạo ra giá trị thật sự, tức là nó tăng được hiệu suất làm việc. Chẳng hạn như bảo ChatGPT là chắc chắn là hiện giờ là nó tăng hiệu quả làm việc. Tại vì giờ mình soạn email, mình làm gì mình cũng nên dùng nó hết. Mình cảm thấy mình tiết kiệm được rất là nhiều thời gian, thì cái đó nó là thật. Còn có những cái mà mình phải cứ để nghe người ta nói nhiều thì mình mới tin, thì có khả năng cao mà là nó không, nó chưa đến, nó chưa hoặc là nhiều khi mình chưa thấy, nhiều khi phải trải nghiệm mới biết được. Thì mình xem là nó có thật sự tăng được hiệu quả hay không. Nếu mà tăng được hiệu quả thì khả năng cao là cái đó nó sẽ là bền vững, chứ nó không phải chỉ là một cái hype trong ngắn hạn. Thì mình cứ bám vào những cái ngành đó, thì cuối cùng nó có thể nó tới chậm hơn những cái khác đó nha. Và tại con người thì ai cũng thích làm giàu nhanh đó, chứ không ai thích làm giàu chậm hết. Nhưng mà cuối cùng thì mình cảm thấy là cái đường mà nó hơi chậm tí thật ra nó là bền vững nhất, và sao nó còn giàu hơn cả cái giàu nhanh nữa cơ. Chứ còn mình không có timing là như mua chứng khoán hay crypto, mình mua lúc nào bán lúc nào, không có timing nổi đâu, tại thị trường nó biến động kinh khủng lắm. Rồi trước khi chúng ta kết thúc thì có 3 cái bộ câu hỏi thì nó liên quan đến cá nhân một chút và có liên quan đến Việt Nam và liên quan đến công việc. Thế thì chắc là nữ sẽ trả lời trước và sau đó anh Tuấn Anh trả lời. Ủa sao vậy anh? Nam trả lời trước chứ. Thế chúng ta random đi cứ chị đi. Ok. Trả lời thôi. Rồi câu hỏi đầu tiên là điều gì làm anh chị lạc quan hứng khởi về Việt Nam? Dân số trẻ. Sáng tạo, mọi người rất là sáng tạo. Nếu mà anh chị sẽ nói gì để thuyết phục một người, anh chị hoặc là một đồng nghiệp để chuyển đến Việt Nam? Rất là nhiều cơ hội. Kinh tế đang đi lên. Đi làm 4 ngày trong tuần hay là đi làm 5 ngày trong tuần? Đi làm bao nhiêu ngày cũng được, làm xong việc là được. Mình nghĩ tùy theo người nên cân bằng. Có người 4, người 5, mình thì thích 4 hơn. Em thích 1 có được không? Cơ duyên nào mà đưa anh chị đến cái ngành này? Cuộc đời đưa đẩy. Mình không chọn nghề chọn mình. Sao em nghề chọn mình? Chọn mình. Bây giờ liên quan đến cá nhân một chút nhé. Thì ngày Chủ nhật lúc 10 giờ sáng thì Mai Hương làm gì? Em ngủ anh. Tại trong tuần em làm việc rất căng thẳng nên thường là Chủ nhật em ngủ. Anh Tuấn Anh, Chủ nhật 10 giờ anh làm gì? Cái giờ đó vẫn còn nằm ôm vợ. Nếu mà anh chị cần phải bỏ hết tất cả các cái mạng xã hội và chỉ được giữ một cái, thì anh chị sẽ giữ cái nào? Không giữ cái nào hết. Em không phải là người thích mạng xã hội lắm. Nếu mà bỏ hết. Mình có thể bỏ hết được. Bỏ hết. Em lúc nãy nói bảo là hay bị stress, Chủ nhật là ngủ, thì ngoài cái đấy ra thì có cái gì để làm giảm stress được? Em thích ăn lắm. Em rất là thích ăn. Ai cũng tưởng gầy không ăn, nhưng em ăn bằng 2-3 lần người khác. Lâu lâu anh sẽ thấy em về Việt Nam chứ ba má chưa gặp, chứ em ra ngoài Bitexco gặp bà chả trộn là mỗi tuần. Cũng ăn đó nha, cho nên nhìn là cũng biết rồi. Nhưng mà sau này mình cũng thấy là nếu xả stress mà ăn thì cũng nguy hiểm lắm. Tại chắc là hệ tiêu hóa thì không có được như Mai Hương, cho nên là xả stress bằng cách chơi với chó. Ở nhà có con chó thì chơi với nó. Nhưng mà ăn đúng là ultimate joy ha. Nhưng mà tốt nhất là không nên stress. Khó. Sống sao để cho bớt stress nhất có thể. Khó. Bây giờ các bạn trẻ hay có một cái là một là mình làm vì đam mê, hai là mình làm vì tiền. Mình làm vì đam mê tiền đi. Cái đấy không nên là mutually exclusive. Không nên cancel each other. Mình nên vẫn có thể tìm được cái đam mê mà nó làm ra tiền, để nó giúp cho mình tiếp tục làm cái đam mê. Vật chất quyết định ý thức anh à. Mình thì nghĩ ý thức quyết định vật chất, nhưng mà vẫn cần vật chất như thường. Hai trường phái khác nhau. Nhưng mà em đi làm em lại thích bạn nào đi làm vì tiền lắm nhá. Tức là từ lúc mà em làm startup cho đến lúc em làm công ty á, cứ nhân viên dưới bạn nào đi làm vì tiền em rất thích. Các bạn mục tiêu rất cụ thể và sẽ làm hết mình. Còn bạn nào làm vì thích làm một brand thời trang, vì thích một cái gì đó trong ngắn hạn, dĩ nhiên không sai, nhưng có thể các bạn sẽ thay đổi sau đó rất nhanh. Còn vì mục tiêu vật chất cơm áo gạo tiền thì sẽ chắc chắn hơn.
Cho nên chắc là cũng để Mai Hương về quản lý hơn, chứ vì cái tăng lương thì người ta sẽ Đúng ở lại. rồi, dễ đọc. Nhưng mà thật ra cái đó cũng tí. không có lâu đâu, tại vì con người mà bắt đầu người ta sẽ nhận ra được những cái nhu cầu khác người ta nữa, khi người ta có đủ tiền rồi bắt đầu người ta sẽ đi tìm ra những Dĩ cái nhiên, khác nhưng mà nữa. cái quá trình nó sẽ chậm hơn, đúng không? Anh khi mà anh đã tích lũy được đủ về mặt wealth rồi thì lúc đó thì nó khác. Thì cả hai là tốt nhất. Rất là cảm ơn Mai Hương và anh Tuấn Anh đã dành thời gian đến với Vietnam Innovator và chia sẻ những câu chuyện của mình. Và rất là mong là những cái chia sẻ của ngày hôm nay sẽ mang lại nhiều cái giá trị và có thể là nhiều ý tưởng cho audience của Vietnam Innovator. Một lần nữa cảm ơn hai bạn đã đến tham gia với Vietnam Etc. Cảm ơn Miro. Cảm ơn Miro.